phẩm số 8 trong đêm thơ hôm nay. Đó là thi phẩm Vang mãi khúc ca Khải Hoàn, tác giả Nguyễn Hải Hà. Bài thơ tác giả viết kỷ niệm 77 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2021. Qua phần trình bày của Băng Xê Trắng, xin kính mời các quý thi huynh thi tiếp tục cùng lắng nghe. Đội nhân dân khắc sâu trong lòng, hào hùng khí phách non sông ngàn lời in dấu con rồng. Mãi ghi sử sách thánh hiền, Việt Nam đất nước xướng tên huy hoàng. Non sông bờ cõi gian san, lối liền một dài bắc quân hành vang lời ca, quân đội nhân dân Việt Nam chúng ta. Chính quy tinh nhuệ sông pha, quyết tâm giữ vững nước nhà vinh quang. Bài ca sông núi nước Nam sánh vai các nước sẵn sàng tiến lên. Việt Nam giàu mạnh vững bền, công ơn Đảng ban ba miền. Khải Hoàn giữ vững niềm tin, quân dân cả nước in sâu trong lòng. Bà Tư chiến sĩ trong rừng, tiền thân quân đội oai hùng ngày nay. Hoàn toàn tự lực trong tay, xây dựng quân đội chính quy sẵn sàng. Vang mãi khúc ca Khải Hoàn, Việt Nam quân đội sẵn sàng vì dân. Nguyễn Hải Hà.